Chào chị. Chào em. À, cho xin nhờ hỏi chị là nói tên của chị được không? Tôi tên là Nguyễn Thị Kim Loan. Rồi trước khi mình vô chuyện đó thì là cho em hỏi chị là mình trở lại tới mấy cái năm tới năm 1975 đi, trước khi chiến tranh nó chấm dứt. Thì là đời sống của chị lúc đó là như thế nào? Năm 1975 thì chị mới có 9 tuổi thôi. Thì trước năm 75 thì ba chị làm cảnh sát Việt Nam Cộng Hòa. Còn mẹ chị là buôn bán, nhà có một cái tiệm bán cà phê nước giải khát ngay tại nhà. Và gia đình chị thì có 8 anh chị em và chị là người thứ bảy. Lúc đó chị vẫn còn đi học, nhỏ xíu. Chị sống ở Sài Gòn hả? Yes. Và lúc đó là cả mấy anh chị em của chị ở chung với chị, ở chung nhà. 8 anh chị em nhưng mà chỉ có một chị lớn là đã lập gia đình và anh rể cũng là sĩ quan Việt Nam Cộng Hòa và ở ngay gần đó luôn, cùng xóm. Và sau 30 tháng 4 thì là cái đời sống của gia đình của chị nó thay đổi như thế nào? Thay đổi rất là nhiều, bởi vì cũng giống như những cái gia đình mà có thân nhân làm trong chính quyền Việt Nam Cộng Hòa thì gia đình chị cũng có thay đổi, là ba chị phải đi học tập cải tạo và anh rể của chị tức là chồng của ba chị hai cũng là sĩ quan cho nên cũng đi học tập cải tạo. Và mẹ của chị thì bệnh trước năm 75 nhưng mà sau khi vào thì có nhiều cái xáo trộn rồi, cái bệnh viện nó cũng không có giống như trước, nó không có continue và nhiều cái nó à, không có như trước đây, cho nên mẹ chị cũng qua đời sau đó 1 tháng. Nghĩa với bác, bác qua đời hay là cái sức khỏe của bác nó xuống là tại vì những cái xáo trộn trong trong xã hội, những cái lo âu trong gia đình hay là sao? Theo chị nghĩ đó là một phần vì sức khỏe nhưng mà phần khác là vì cái gọi là gì, cái ban bệnh viện mới đó thì người ta trả bệnh nhân về hết, cho nên cái sự chữa trị nó cũng bị gián đoạn, cho nên nó tăng thêm. Cái đó không phải là bệnh nguy hiểm mà bệnh phải phải mất, nhưng mà vì hoàn cảnh đó cho nên mẹ của chị mất. Mấy anh chị em của chị lúc đó là người chị lớn thì là đã có chồng rồi, mà những người khác là mấy tuổi hả chị? à, chị lúc đó 9 tuổi và đứa em nhỏ thì 6 tuổi, còn tiếp theo đó thì cũng hai, thì bà chị lớn lúc đó là 20 mấy á, 24 25, thì dưới đó là 20 17 18, đại khái là 8 người. Nếu vậy thì cha đi học tập cải tạo, bị mồ côi mẹ, mấy các anh chị em của chị lúc đó làm sao mà kiếm sống? Thì cái ông anh tiếp theo á, thì lúc đó là đi ra trường đi dạy học ở ngoài Cần Thơ, thì còn bà chị lớn thì lúc đó chồng đi học tập cải tạo, cho nên là mấy chị em phải, chị không ở nhà cách đó mấy căn nữa mà chị về ở chung luôn. Thì mở lại cái quán cà phê của gia đình trước năm 75, thì đó là cái thu nhập, cái income duy nhất của 8 9 người sau năm 1975. Mà mở cái quán cà phê được hả? Lúc đó không có bị coi như là coi như là tiểu tư sản. Cũng khó lắm nhưng mà cũng không phải là quán lớn, chỉ là quán ở đằng trước cửa nhà thôi. Thì mình cũng có bị đóng thuế cũng này kia, thì mà hình như là những ngày sau năm 75 thì ai cũng như nhau, cho nên là hình như ngoài cái việc bán á, bà chị lớn còn phải đi chạy chợ trời, tức là làm những cái công việc thêm nữa để mới đủ sống. Rồi người anh làm ở bên Cần Thơ cũng phụ giúp, đại khái là cũng cố gắng cho nó qua ngày. Còn bản thân chị thì là chị vẫn đi học bình thường ạ? Vâng, bởi vì lúc sau năm 1975 thì chị chỉ có 9 10 11 12 tuổi thôi, cũng không làm gì được khác. Lúc đó có gì biến chuyển trong cái chuyện học của chị không? Không. Nếu vậy thì là tới thời điểm nào thì là chị quyết định là chị ra đi? Trong gia đình chị thì có hai người anh ra đi rất là sớm, là một người anh ra đi năm 1979. Thực ra lúc đó anh mà đi dạy học ngoài Cần Thơ đó cũng đi vượt biên năm 1980, thì từ những năm đó chị cũng đã có ý định rất là muốn đi. Mà thực ra là 1980 là cái ông anh mà ở Cần Thơ là tính đi với chị, nhưng mà vì lúc đó thời tiết biến đổi cho nên là
cuối cùng mới quyết định để chị ở nhà anh đi trước. Cho nên cuối cùng đến năm 1989 chị mới đi được thành công. Hai cái người anh mà họ đi trước đó là họ đi thành công và họ đi tới đâu? Hai người, một người đi năm 79 thì tới Thái Lan, còn người đi năm 80 thì tới Malaysia. Sau họ định cư ở đâu? Ở bên Mỹ. Ở thành phố nào? Khi họ mới tới thì họ ở thành phố Wichita của tiểu bang Kansas. Xong rồi từ Wichita, Kansas, vào cái thời điểm đó, lúc đó nó có cơ hội để mà họ làm giấy tờ bảo lãnh gia đình chị qua không? Có. Thì khi mà vừa qua đó là hai người anh chị là bắt đầu đi học đại học lên. Đi học đại học và trong thời gian đi học đại học là đã làm giấy tờ bảo lãnh cho gia đình. Nhưng mà ở Việt Nam thời đó chính quyền cộng sản cũng chưa có gọi là cởi mở nhiều, cho nên là giấy tờ thủ tục cũng rất là lâu. Cho nên ngay cả lúc năm 89 lúc chị đi vượt biên thì giấy tờ cũng chưa có, phải vài năm sau khi mà chị qua trại tị nạn rồi thì bắt đầu giấy tờ mới có hiệu lực. Nếu vậy thì là sau cái lần năm 80 khi mà chị không có đi với lại người anh trai, cho tới từ cái năm đó cho tới năm 89 thì là cái cuộc sống của chị với cuộc sống ở gia đình nó như thế nào? Khi mà hai người anh đi được thì cuộc sống có better, bởi vì họ đi qua Mỹ họ cũng vừa học vừa làm, cũng có gửi tiền về. Rồi những anh chị em khác cũng bắt đầu lớn thêm, cũng có đi làm thêm. Nhưng mà thì chủ yếu là có hai người anh giúp đỡ gửi tiền về, cho nên là cuộc sống cũng rất là đỡ hơn so với là sau năm 1975. Và những năm đầu. Mà lúc đó là chị vẫn còn ước vọng để mà ra đi. Trước khi đi năm 89 thì chị cũng có một chuyến đi không thành công, đó là năm 1986 thì cũng đi đến chỗ điểm hẹn, đi ra ngoài Cần Thơ đến Long Xuyên rồi đi lên Sóc Trăng, rồi cũng nằm chờ đợi cũng một tuần lễ, rồi tàu lớn không có ra, rồi các nhóm thì bị đổ bể cho nên lại phải trở về Sài Gòn. Đó là cái chuyện rất là bình thường đối với người Sài Gòn mình sau năm 75, hầu như ai cũng phải đi vượt biên mấy lần mới tới, không phải đi người nào may mắn lắm thì mới được là một lần là tới nơi. Bị cái gì? Tức là mình mua vé trên tàu xong rồi cái họ không có tới họ đón. Bởi vì mình đi là gọi là illegal rồi, không có hợp pháp, cho nên là tất cả đều phải lén lút, cho nên là phải khi mà mình đến đó là người ta giấu mình ở chỗ này chỗ kia, mà tàu đi thì mấy chục người nhưng mà đâu thể nào mà tập trung được một chỗ, cho nên giấu ở nhà này một người, nhà kia một người, rồi chờ tới cái ngày mà tàu lớn ra, cho nên là không phải lúc nào cũng êm xuôi. Mỗi lần đi như vậy chị có mất tiền không? Theo chị biết là hồi đó là thường là khi mà mình tới trại tị nạn mình đánh điện tín về thì người nhà mình mới trả, thường là như vậy. Cũng có một số theo chị nghĩ là hoặc là đưa trước một cây, chị nhớ giá hồi đó là khoảng 3 hoặc 4 cây vàng cho một người. Thì theo chị biết là thời đó cũng có một số chuyến đi thì bắt mình đưa trước, nhưng mà riêng gia đình chị thì chuyến nào đi cũng là có đánh điện tín về mới trả. Chắc ăn. Tới cái thời điểm này là lúc đó là cha chị được trả về rồi phải hả? Dạ. Cha chị ở trại mấy năm? Ở học tập cải tạo hả? Dạ. Nếu mà cái cha của chị không phải là sĩ quan, thực ra là chỉ cần vài tuần, nhưng mà bị một người ở trong xóm á, người ta đi tố cáo là ba chị làm cảnh sát, nhưng mà thấy ba chị đi làm về nhà thì mặc đồ thường, cho nên người ta nghi. Mà thực ra đó là cái việc của ba chị, tức là cái lúc ba chị làm ở gọi là cái phủ thủ tướng hay gì đó, tức là khi đi thì ba chị bận đồ thường, tới chỗ làm mới mặc đồ cảnh sát, cho nên người ta nghi là ba chị là gọi là secret agent gì đó, cho nên người ta tố cáo, cho nên ba chị phải ở thêm hình như 6-7 tháng nữa mới được về, nói chung là ở phải cả năm. Khi mà ba chị về rồi thì là có cơ hội mà kiếm sống không? Có kiếm được cơm Lúc ăn ba được chị không? cũng lớn tuổi rồi thì lúc đó gánh nặng gia đình là người chị lớn với lại cái ông anh mà ở Cần Thơ đó, cho nên sau đó ông đi vượt biên và lo hết cho gia đình, với lại ba chị là mở quán cà phê. Và phía riêng chị là lúc này là chắc là chị cũng gần học hết cao học rồi, trung học rồi phải không?
Thời điểm nào? Thời 80 mấy, sau khi 85 86 khi mà chị cái lần thứ hai mà cái lần chị tốt nghiệp phổ thông học xong, chị finish high school là 1984, cho nên là lúc đó là cũng trưởng thành rồi. chị ra trường chị làm gì? Khi chị ra trường thì chị học sư phạm và chị đi dạy học tiểu học, thì chị dạy được 2 năm thì chị đi vượt biên năm 89. Và cái lần mà 89 mà chị đi vượt biên nó có cái lý do gì mà nó thúc chị đi lúc đó không? Cái lý do đó là cái truyền thống nhà chị là phải đi. Lúc đó thì cũng biết là giấy tờ bảo lãnh cũng là đang on the cái process, nhưng mà thấy nó lâu quá thì tự nhiên trong xóm có người mới nói là có chuyến đi này là cũng là an toàn lắm, cho nên thì nghe vậy thôi cũng đi, cho nên là mới quyết định đi. Chị đi như thế nào? Chị đi là nửa đường bộ và nửa đường biển, tức là ban tổ chức họ đưa mình tập trung ở Sài Gòn rồi đi xe đò đi qua tới Phnom Penh của Cambodia, thì ở đó khoảng 1 tuần. Thì dĩ nhiên là ở là cũng phải gọi là lén lút, tức là bí mật. Rồi ở 1 tuần sau đó họ đưa mình tới thành phố cảng ở Campuchia, đó là thành phố Kampong Cham. Thì trên đường đi có bị bắt, bị ở tù, lính của Cambodia bắt ở tù hình như cũng 1 tuần nữa. Nhưng mà thời đó thì Campuchia ở cái giai đoạn gọi là tranh tối tranh sáng, cho nên mình dễ gọi là bribery, đút lót tiền, cho nên ban tổ chức mới đưa tiền cho mấy người đó rồi đưa lại tụi chị. Thì lúc chờ tới ngày mà có tàu lớn tới là từ nhà tù là đưa thẳng xuống bãi và đi lên tàu, và từ tàu là đi qua bên Thái Lan. Cái lúc này là quân đội Việt Nam có vẫn còn ở Campuchia không? Thời điểm đó là thời điểm quân đội Việt Nam đang rút quân về Việt Nam, cho nên chính vì vậy mà đó là cái kẽ hở. Vì lúc đó xã hội của Cambodia nó rất là gọi là lộn xộn, vì lúc đó quốc tế yêu cầu quân đội Việt Nam phải trở về, rút quân về nước để Campuchia tiến hành bầu cử, cho nên lúc đó gọi là tranh tối tranh sáng đang bàn giao. Cho nên đây là cái khe hở cho những cái nhóm tổ chức vượt biên mà đưa những người như tụi chị qua, là đi nửa đường bộ nửa đường biển, tức là đi xe đò qua Phnom Penh rồi đi tới thành phố cảng Kampong Cham rồi đi qua Thái Lan, chứ không phải đi bộ bằng cái đường biên giới. Coi như là cái lúc này là mấy cái phe phải đánh nhau ở Campuchia mấy năm đó là đã bỏ súng xuống. Tức là Khmer Đỏ đó là bị quân đội của ông Hun Sen đó, bây giờ hình như ông vẫn là thủ tướng của Cambodia, là đánh bật ra rồi. Thì Khmer Đỏ họ vẫn trốn vào trong rừng, hình như họ cũng mong một ngày phục quốc, cho nên đồng bào Việt Nam mình, những người mà đi đường bộ, đi đường bộ ngoài biên giới thì rất là nguy hiểm, rất là khổ. Qua Thái Lan. Dạ, bởi vì lúc đó là hầu như trên đường là lúc nào cũng có thể gặp Khmer Đỏ, là họ đặt mìn rồi họ nếu mà thấy họ thì họ hãm hiếp và họ bắn chết, cho nên đó là con đường rất là nguy hiểm. Nhưng mà biên giới Campuchia với lại Việt Nam là coi như là cũng êm ấm, tức là cũng hòa bình. Dạ, thì tạm thời là như vậy theo chị nghĩ, nhưng mà cái đường mà từ Campuchia mà qua Thái thì rất là nguy hiểm, bởi vì Khmer Đỏ là họ trốn ở trong đó, họ bị quân của Hun Sen nó đánh ra đó. Em ngạc nhiên không biết chị có giải thích được không, là tại vì lý do nào mà cái nhóm của chị lại cảm thấy như là cái đường đi qua Phnom Penh xong rồi cái đi tàu đi đường tàu bằng từ Campuchia, tại sao mà cái đó lại gọi là an toàn hơn là mấy cái cách đi khác? Theo hiểu biết của chị á, là vì lúc đó từ năm 79 trở đi á, là cái đường đi Thái Lan rất là nguy hiểm vì nạn hải tặc Thái Lan. Ngày tàu của anh của chị, cái người anh đầu tiên đi, khi mà đi anh cũng viết thư và anh nói là không nên đi vượt biên đường Thái Lan, bởi vì tàu của anh ấy bị hải tặc cướp bóc và hãm hiếp. Thì theo như hiểu biết của chị thì cái nhóm mà tổ chức á, họ lợi dụng cái sơ hở của chính quyền Campuchia mà như mình vừa mới nói là mình dễ len lỏi qua, bởi vì lúc đó rất là lộn xộn, chỉ cần đưa tiền ra thì người Việt mình tới đó thoải mái, tới Phnom Penh ở trong hotel hay là nhà trọ nghỉ ngơi, rồi đi ra Kampong Cham, rồi từ Kampong Cham tới Thái Lan. Tại sao phải đi đường đó? Bởi vì đi cái đó nó không có đi sâu trong biển, và đi nếu êm xuôi thì chỉ 1 ngày 1 đêm là tới Thái, chắc chắn là không gặp hải tặc, bởi vì đi
đi rề rề đi gần đất liền, không có phải mà sâu mà gặp hải tặc. Và thứ hai là mau. Mà theo chị tạ đó là khi mà vô tới, chị đi xe buýt, chị đi xe đò tới Phnom Penh là cũng rất là dễ ha, cũng thoải mái ha. Khi mà tới mà cái đường biên giới của Việt Nam với Campuchia thì họ cũng bắt mình là phải, ban tổ chức á, họ cũng cho mình dừng lại lúc đó nửa đêm để ngủ, xong sáng sao họ cho mình mặc quần áo giống như Campuchia, tức là đeo khăn rằn Campuchia cho nó ngụy trang. Nhưng mà họ nói rằng họ cũng đã gọi là bribery, đưa tiền cho cái mấy người lính gác ở biên giới rồi, cho nên là lính gác Việt Nam không có cấm mình đi hả? Lúc đó lính Việt Nam không có cấm mình qua. Chắc chị nghĩ họ cũng đã mua hết rồi. À. Ôi chị nhớ rồi, khi mà dừng ngay cái cột mốc Campuchia với Thái Lan á, thì tự nhiên Việt Nam thì được, nhưng mà tới mốc Campuchia thì trên xe đò rất là đông người, thì cái nhóm của chị á phải gọi là đi đường tiểu ngạch, tức là không có đi qua cái gác của biên giới, mà phải đi lội đồng, đi một hồi xong rồi khi mà xe nó qua được tới kia thì mình mới leo lên nó đi. Cái tức này là chia bớt ra. biên giới Việt Nam và Campuchia. À. Nên là cũng phải lén lút. Lái xe đò ở trên cái đồng ruộng hay sao? Mặc dù là nghe nói là có đút lót tiền cho cái lính gác, nhưng mà chắc là cũng để cho nó an toàn hơn thì một nửa những người trên cái xe đò đó thì không có đi theo cái xe đò mà đi qua cái cột mốc, mà phải đi lội trong ruộng. Thì trong đó chị cũng bị trong cái nhóm đi xuống ruộng, thì đi hết cái ruộng đó thì đi tới khoảng 1 cây số đó thì thấy cái xe nó đã đậu đó, nó chờ rồi thì mình lại lên đi tiếp. Nhưng mà cái xe đò thì là nó đi qua cổng đàng hoàng, và nghe nói có cho tiền. Rồi chị kể tiếp nhé. Rồi dạ. Từ Kampong Cham như thế nào? Là cái thành phố cảng đó đúng không? Thì từ Phnom Penh á, mà đi tới Kampong Cham là tụi chị đã bị bắt rồi. Bởi vì lúc đó họ biết là người Việt mình đi qua đó để đi vượt biên nhiều lắm. Cho nên khi mà chuẩn bị vào Kampong Cham thì cũng có một cái trạm lên gác, họ mới chặn lại. Thì mình có học được vài tiếng Campuchia, họ chỉ cho mình giống là Tona là đi đâu, thì mình nói đi Tà Lạt là đi chợ. Nhưng mà họ hỏi câu thứ hai thì mình không trả lời được. Cho nên họ nói là ok, đi vô trong tù. Cho nên là cả nhóm của chị đều bị vào trong cái trại giam đó của lính Cambodia. Lính của Hun Sen hay là lính của Hun Sen? Tại vì lúc đó Khmer Đỏ là không có chính thức rồi trong ấy. Thì khi mà vô trong trại giam thì ban tổ chức á, họ nhắn người, họ nói là đừng có lo, cứ ở đó ăn uống, họ sẽ liên lạc rồi bây giờ mà tàu ở ngoài ok là đi ra. Họ khẳng định là họ sẽ chi tiền để đưa ra, và đúng thật. Ở đó khoảng hơn 1 tuần, mà 1 tuần đó là được cơm bưng nước rót của ban tổ chức á. Họ nhờ một cái bà người Campuchia đó cứ một ngày 2 lần mang cơm mang nước vô cho tụi chị ăn. Rồi tới một đêm 9-10 giờ tối họ bảo là sẵn sàng đêm nay ra khơi. Thế là có một xe nhà binh, chắc là của quân đội Campuchia đó, là tới là dồn tất cả lên cái xe cam nhông đó rồi chở thẳng ra biển. Có một cái tàu đang chờ là tức là cái ban tổ chức của chị nó cũng coi như là cũng network ở nơi Campuchia. Yes. cũng rất là nhiều dây mối. Chị nghĩ là một trong những người trong ban tổ chức là đã từng đi lính ở đi gọi là đi lính ở Việt Nam mà đi qua bên Campuchia, cho nên là họ rành lắm, họ nói tiếng Việt, họ nói tiếng Campuchia, họ rành đường phố rồi họ nói tiếng Việt và tiếng Campuchia như là cháo vậy. Xong rồi cái chị leo lên tàu thì như thế nào? Leo lên tàu nếu bình thường á, gọi là thuận buồm xuôi gió thì chỉ 1 ngày 1 đêm là tới. Đó là lý do mà nãy em hỏi tại sao đi đường đó. Nhưng mà tàu của chị thì không có may mắn. Thì chị nhớ lúc xuống tàu là khoảng 9-10 giờ tối, thì tất cả mọi người, tàu của chị là 41 người, là đều xuống dưới cái hầm tàu. Chỉ ở trên bon là chỉ có vài người gọi là lái tàu này kia thôi. Thì lúc đó là mọi người mệt quá ngủ hết, nằm ở dưới đó. Một tàu thì cũng không có lớn lắm, cho nên nằm chồng lên nhau mà ngủ. Vì mấy ngày ở tù thì mình cũng mệt rồi, nó bị giam lắm, mình cũng mệt. Thì tự nhiên khoảng nửa đêm thôi là mình thấy tiếng la hét lên, thì mà chị cũng thấy là người chị nó ướt nữa. Thì ra là mưa gió bão, và cái ống hút nước của cái tàu bị
Cho nên khi mà chị ngồi dậy là nước nó đã tới gần cái đầu gối. Ngủ say quá, nhưng mà lúc đó dậy mới thấy là quá ngỡ ngàng. Vì lúc đó mưa gió âm lên, mà cái máy hút nước bị hư thì nước bắt đầu từ dâng lên. Cho nên tàu của chị không có may mắn là như những cái chuyến trước họ nói là có 1 ngày 1 đêm là thấy xa xa thấy đất Thái. Nhưng mà tàu chị chỉ sau vài tiếng thôi là bị nguy hiểm. Xong sao? Thì vì cái mưa gió đó cho nên mà lại cái máy thoát nước bị hư, cho nên nước nó cứ dâng lên. Thì phải nói là rất là sợ. Nhiều người phải nói là khóc lóc, phụ nữ, chị cũng khóc nữa. Lúc đó chị nghĩ nếu mà tàu mà chìm chắc chị chết đầu tiên, bởi vì chị không có biết bơi. Mà tàu thì chật chội, thì lúc đó là lúc đó mọi người phải kêu thanh niên phải đi lên tàu, lên bon tàu để tát nước, bởi vì cái máy hút nước nó hư rồi. Bây giờ cứ gọi là đúng là còn nước còn tát, mặc dù là mưa nó vẫn xối xả, mà mưa mà còn gọi là gió đó. Nhiều chị ngồi ở dưới á, mà lâu lâu một cái tàu nó nghiêng rồi nè, là một tràng nước nó xối xuống người, mà nửa đêm thì rất là lạnh, mà mình vừa run lên ở dưới thì đã bị nước rồi, mà mưa ở trên nó rớt xuống, là lúc đó là chỉ có kêu má ơi. Thì thanh niên đi lên trên bon tắt nước, còn phụ nữ ở dưới thì ai khóc thì khóc, ai cầu nguyện thì ai cầu nguyện. Và tất cả các hành lý mà mình mang theo á, lúc đó chị cũng mang theo lương thực để ăn uống này kia, là phải giục hết ra ngoài tàu cho cái tàu nó nhẹ. Tất cả các hành lý phải giục ra ngoài hết. Xong sao nữa? Rồi chị cũng vật và chị có viết đó trong cái quyển sách chạy tị nạn của chị tả về cái chuyến đi đó. Lúc đó chị cũng nghĩ là chị sắp chết. Chị cũng khóc kêu tên từng người trong gia đình ra, vì nghĩ rằng bây giờ nó cứ bấp bênh như vậy, mà giữa đêm như vậy mà tàu, mà mấy thanh niên họ tát hoài, họ thấy vẫn không hết nước. Cho nên là lúc đó phải nói là cũng nhiều người rất là buông xuôi, họ mệt lắm rồi, xuống nghỉ thay phiên họ cũng mệt lắm rồi. Chị cũng lạ đi, rồi có nhiều người bị ói, bởi vì tàu nó nghiêng ngả, phải nói là gọi là say sóng á. Và chị cũng bị ói mửa rất là nhiều trong tàu. Chị rất là yếu. Có một số người phụ nữ mạnh mẽ còn đi lên trên bon tàu để tắt nước, nhưng mà chị không làm được cái đó, bởi vì chị rất là yếu. Rồi chị cũng lạ đi cho tới sáng ngày hôm sau hay là buổi trưa ngày hôm sau thì nước nó mới bớt. Thì khi mà không mưa không gió nữa thì cái máy bơm nước lại sửa được. Thì hai cái may mắn nó đến cùng một lúc. Cho nên là lúc đó thấy là mình đã sống, đã vượt qua. Xong rồi còn đi, chị cái tàu của chị nó đi tới mấy ngày nữa thì là tới Thái Lan? Hình như là 1 ngày nữa. Vậy là tổng cộng là 2 ngày rưỡi. Bởi vì khi mà sau cái mà đêm mà nước như vậy rồi thì tàu lại đi tiếp 1 ngày nữa. Thì lúc đó là trên tàu chẳng có gì để ăn cả, quần áo thì là ướt hết, người thì tóc đầy dính đầy muối, mà rất là đói, rất là khát, bởi vì mình đã dục hết đồ ăn đi rồi, ai cũng đói lạ. Cho nên nhưng mà lúc đó cũng cố gắng, mới nghĩ là thôi cái đường này gần lắm thì rồi sẽ tới. Thì đúng vậy, đi 1 ngày sau thì khoảng 6 giờ chiều thì thấy là cái dải đất xa xa, thì biết đó là đất Thái. Thì lúc đó dù là không có nước, không có đồ ăn, nhưng mà mình nhìn thấy cái bờ thì mình thấy rằng mình có cái sức mạnh vô cùng, mình sống được. Cho nên chờ tới ngày hôm sau thì mới đi vào Thái. Xong khi mà tới Thái Lan thì là họ đưa chị đi đâu? Chị gặp ai? Đi tới Thái Lan thì tới chiều ngày hôm sau tới đó là khoảng 8 giờ tối thì tàu chị lại vướng vào một cái bãi đá ong ngay giữa biển. Phải nói là cũng chuyến đi không có êm xuôi. Thì khi mắc cạn ngay giữa đó rồi mọi người phải bước ra cái bãi đá ong đứng á, thì không biết làm sao để vào bờ. 40 mấy người đứng ở trên cái bãi đá ong mà lạnh, lúc đó tháng 12 cho nên rất là lạnh. Thì có 2 em thanh niên trẻ mới tính bước ra khỏi cái bãi đá ong coi như thế nào, thì đi ra mới bước mới thấy là hụt cái chân, cho nên sợ mới quay lại, mới nói là chết rồi, mình không thể nào đi bộ vào được. Bởi vì nhìn như vậy, bởi vì mình cũng chỉ nhìn thấy cái dải đất ở phía xa thôi, chứ đâu phải là ngay trước mặt mình mà mình đi bộ ra được đâu. Chị nghĩ là khoảng xa như thế nào?
Chị nghĩ là chị đứng đây, nếu mà tầm mắt á, không biết 25, 30, 50 mét. chắc hơn. Tại vì mình chỉ thấy đèn hay là cái gì ở ngoài xe á, nếu mà mình thấy cái gì nó rất là nhỏ, 100, 200 mét. ban đêm á, mình nhìn thấy có những cái đèn á, đi ở trên đất liền mà nó nhỏ xíu à. Thì lúc đó tụi chị mới không biết sao mà có gì mà cũng có dép hay ai có gì đốt lên rồi để coi người ta có ra cúng ban đêm không. Tụi chị cập bến lúc 8 giờ tối, không có, nhưng mà ở cho tới 12 giờ đêm, ở tới 4 tiếng. Bởi vì không ai dám bước ra khỏi cái bãi đá ong đó, vì quá nguy hiểm. Mà thử nhìn xung quanh có tàu bè nó đi ngang thì không có. Thỉnh thoảng có một cái tàu rất là xa, nhưng mà mình la 41 người cùng la lên mà họ không nghe. mà 41 người xuống rồi thì là có đẩy được cái tàu ra không? Đẩy cái tàu qua một bên để cho nó không có bị stuck đó, bị kẹt. Cái chuyến đi này là chuyến đi tổ chức của Việt Nam và Campuchia. Khi họ thả mình đó, cái tàu họ chạy đi chỗ khác. Cái người lái tàu là người Campuchia, cho nên họ sẽ đi ngược lại về Campuchia. Nó bị kẹt, cái tàu nó bị kẹt ở cái bãi đá ong, cho nên nó thả người mình xuống đó ra, rồi nó đi. xong rồi nó bỏ đi. Dạ. Ban đêm. Dạ. Nó không có đợi Không. cho nên mấy người trong tàu của chị tức quá la lên. Nhưng mà nó đã bỏ đi rồi, mình đâu có làm gì được họ đâu. Lúc đó chị có sảng sốt là tức là có surprise, không có ngạc nhiên là họ làm khi như vậy mà chị, trời ơi, mình chưa chuẩn bị tinh thần gì đó. Chị nhớ chị vừa ở trên bong tàu vừa mới lên để mình thở chút xíu thì bị đẩy xuống luôn. Xuống một chút xíu nữa là mình bị sặc. Bởi vì mình không hề biết là họ đẩy mình ngay lập tức như vậy. Và tất cả 40 người đều bị đẩy xuống như vậy. Trong cái sự ngỡ ngàng, phải nói là cũng không có mấy người đã làm như vậy, cũng không có ai. Cũng không có ngờ là mình mới vừa bước chân xuống để mà mình coi là nó như thế nào là họ đã bỏ đi rồi. Theo đúng cái gọi là cái contract là họ phải đưa mình vào tới bờ, nhưng mà họ thả mình ngay cái bãi đá ngay giữa biển và họ đi. Chắc vì cái tàu bị kẹt như vậy nên họ làm như vậy chăng mình không biết. Cho nên là chị nhớ là chị chưa có thở, chị vừa mới bước lên chưa kịp thở là bị đẩy xuống luôn. Xong rồi đốt đèn, đốt dép để mà kiểu mà đứng tuyệt vọng trong đó. Từ từ cái tự nhiên thủy triều nó lên á. Lúc đầu thì chỉ có tới đây thôi, về sau nó lên tới đây. Bắt đầu là cũng sợ, mà thấy biển nó mênh mông quá. Nhìn ra phía sau thì thỉnh thoảng có tàu rất là xa mà kêu họ không nghe. Mà nhìn vào đất liền thì không có ai chứ, lâu lâu không cái đèn. Nhưng mà cũng may mắn là khi chị đi vượt biên á, bà chị của chị có đưa cho chị một cái phao, nhưng mà lúc đó gấp lại rồi thì không hiểu sao chị lại vẫn đi được cái phao đó. Cho nên lúc đó chị mới nhớ ra, mình có cái phao. Cho nên chị mới đưa cho hai cái em thanh niên trong cái nhóm đó, là nó biết thổi lên. Hai đứa đó nó biết bơi, cho nên nó dùng cái phao của chị nó bơi vào trong bờ. Và chính hai em đó đi chạy vào cái làng chài của Thái Lan mới kêu cứu, thì họ ra họ cứu. Mà trong khi chờ đợi thì là chị không có biết là cái thủy triều nó lên còn bao cao như thế nào. Thì lúc đó thấy mọi người cũng rối lại đọc kinh với lại đốt áo. Nhưng mà khi thấy cái phao và hai em vào, mọi người biết là mình sẽ sống rồi. Bởi vì hai em nó khi vào tới bờ nó giơ tay lên, nó bảo là yên chí đi, thì nó chạy đi vô cái làng chài nó kiếm. Thì nửa tiếng sau có mấy cái thuyền tam bản nhỏ nhỏ ra để cứu. Nói là cứu chứ thật ra họ cũng chấn lột hết tiền bạc của mình, họ mới đưa mình vào. Xong rồi cái nhóm của chị đi đâu sau đó? Thì khi mà mình vào cập bến Thái Lan á, thì ngày hôm sau là lính Thái sẽ ra tới gọi là kiểm tra mình. Sau đó họ liên lạc với lại cao ủy Thái Lan ở ngay cái vùng đó đó. Thì một người Thái họ làm việc cho cao ủy họ tới, thì thấy họ tới là mình biết là mình sống được rồi. Thế là anh ta mới lập danh sách này kia, rồi anh ta mới có một cái xe truck gì đó, hay là cái xe nhà binh gì đó, chở vào cái khu cảnh sát ở cái vùng đó, gọi là cái vùng tỉnh gọi là Chad của Thái Lan đó. Cái tên của cái thị trấn là Tha Luang. Thì tụi chị đến cái trại gia binh của cảnh sát ở đó. Sau khi ở đó 3 tuần thì mới được chuyển lên trại chính thức của trại tị nạn Thái Lan, đó là trại Panatnikhon. Tại sao mà lâu như vậy chị? Chắc chị nghĩ cái process nó vậy đó. Tức là khi mà
mình đến cập bến vào bất cứ cái nơi nào của Thái Lan thì mình phải ở nơi đó trước. Tức là nơi đó có thể là lính Thái hoặc là cảnh sát Thái, họ sẽ take care mình. Dĩ nhiên là họ có liên lạc với cao ủy địa phương là báo cáo là biết bao nhiêu người tới, nhưng mình phải ở đó. Rồi cũng không biết tại sao, thì chắc là cũng có nhiều trại nhỏ cho nên cũng phải chờ thủ tục mới được lên cái trại chính thức là Pananicom, thì tụi chị ở đó 3 tuần. Khi mà chị tới cái trại Pananicom thì là chị thấy như thế nào? Cái điều kiện sống nó như thế nào? Wow. Lúc mà tới Pananicom thì mình mới thấy có nhiều cái mà khi trên đường đi biển hoặc là ở trại nhỏ, mình tưởng tượng, mình nghĩ rằng mình đã tới được thiên đàng, mình sắp sửa đi gặp nước thứ ba, mình sắp sửa đi qua Mỹ. Nhưng khi tới đó thì phải nói là giấc mơ, phải nói là tan biến. Bởi vì tới đó thì những người đi trước mới nói là ôi trại đóng cửa rồi biết chưa cưng. Nói ủa không biết. Nó là trại đã đóng cửa rồi, các em đã đến sau ngày 14 tháng 3 năm 89, cho nên là trại đóng cửa rồi, cho nên tụi mình bị giam trong gọi là trại cấm, không được học tiếng Anh, không được gặp người nước ngoài. Lúc đó chỉ có một cái nhóm nước ngoài duy nhất, đó là họ làm trong post office thôi, còn bao nhiêu là nhân viên người Thái. Bởi vì đây là trại cấm. Rồi sao nữa? Rồi mình phải chờ thanh lọc bởi cái nước Thái Lan. Sau khi thanh lọc xong, nếu họ cho mình pass cái thanh lọc đó thì mình mới được qua cái trại gọi là transit camp. Lúc đó mình mới được interview để đi nước thứ ba. Cái ngày đóng cửa là tháng 3 năm 89. Ngày 14 Mà tháng cái 3. ngày mà chị tới là tháng mấy? Chị rời Việt Nam ngày 8 tháng 12 năm 89. Ngay cái ngày rời Việt Nam mình cũng đã trễ rồi. Xong rồi lúc đó thì chị cảm thấy như thế nào? Cảm thấy rất là thất vọng và buồn. Phải nói là mấy đêm đầu phải nói là nằm trại tị nạn mà lòng mình không biết làm sao, nghĩ mà thấy và lo sợ cũng nhiều. Là viết thư liền cho hai người anh ở bên Mỹ, nói anh ơi em phải thanh lọc, bây giờ tình hình nó khác rồi, không phải như thời mấy anh nữa. Thì cũng lo âu. Và khi mà lúc mà nhìn ở trại là cũng mấy ngàn người mà chưa ai được đi thanh lọc, trời ơi vậy bao giờ mới tới phiên mình. Thì mình biết là sẽ trải qua những cái tháng ngày rất là dài và gian nan ở trại tị nạn. Nhưng mà phải nói là lâu rồi thì đời mình cũng quen. Không ngờ rằng chị cũng đã ở đó 4 năm trời. Một cái số mà giống như những người đi trước không nghĩ ra, đúng không? Lúc đó có bao nhiêu người trong cái trại cấm của chị? Theo cái thời điểm chị tới đó là cái số PST của chị là 2.000 mấy. Chị nghĩ khoảng 6-7.000. Nhưng sau khi chị tới thì hàng tuần hay hàng tháng đều có những cái nhóm tàu mới nhập trại nhiều đến nỗi mà trại đó đầy và người ta phải mở thêm một trại bên đường nữa. Và theo như ước tính của chị thì cái thời đỉnh cao của trại Pananicom có phải là mấy chục ngàn người. Mấy chục ngàn người là cái thời điểm nào? Thời điểm từ năm 90 cho tới 93. Thành thử đời sống của chị nơi trong trại cấm nó như thế nào? Đời sống trong trại cấm thì dĩ nhiên là không thoải mái, nhưng mà chị trong những người may mắn là vì chị có thân nhân bên nước ngoài gửi tiền. Nhưng mà đối với những đồng bào khác mà không có thân nhân, mà tụi chị dùng cái từ đó là con bà Phước á, tức là không có thân nhân, chỉ sống bằng thức ăn của cao ủy thì phải nói là khó khăn. Có đủ sống không? Đủ nhưng mà không no và không ngon. Tại vì đồ cao ủy thì họ là phải thông qua Thái Lan, mà nhiều khi mình cũng bị ăn chặn ăn bớt. Tức là ví dụ như là cái ngày lãnh thịt heo thì cả trại đều biết là thịt heo đó là thịt heo già, thịt heo ôi, nhai hoài nó không. Còn thịt gà thì gọi là thịt gà ông bà cố nội, bởi vì nó cũng quá dai luôn. Tức là thức ăn cao ủy thì thông qua Thái Lan, cho nên là chắc là cũng có ăn chặn trong đó, cho nên là thực phẩm đến cái người tị nạn mình thì nó cũng không phải là ngon nhất. Cho nên là đối với những đồng bào mà không có thân nhân á, thì những người đó phải đi làm thêm trong trại, ví dụ đi gánh nước mướn. Giống như chị qua thì chị ở một mình, chị đi làm volunteer. So I work in a post office and the UNHCR office, and I teach English ESL, ESL school. Thì chị không có thời giờ đi lãnh nước,
thì chị có tiền thân nhân gửi cho nên chị trả tiền cho người ta gánh nước cho mình. Thì đó là trong trại tị nạn mình sống và là mình nâng đỡ nhau. Tức là những người không có tiền thì đi làm những công việc đó, thì những người ở trại tị nạn mà trại cấm á, mà không có thân nhân thì thực sự là khó khăn. Mà ngày này qua ngày khác, đâu không Vâng. không có nó đây cũng như nhau, nó không mình không có cái gì để mà mình mong tới hết, mình không có được mong tới cái ngày là mình được phỏng vấn hay là Thì từng ngày, một ngày như mọi ngày, mình chỉ mong chờ tới ngày để đi thanh lọc. Đầu tiên mình phải đi thanh lọc trước, thanh lọc bởi Bộ Nội vụ Thái Lan. Thì khi thanh lọc mình phải làm gì? Mình cũng giống như cái cuộc interview, họ hỏi là tại sao, why you left your country, thì mình phải answer cho biết là tại sao mình không thể trở về. Thì nếu mà họ believe được what we said thì mình sẽ pass cái thanh lọc. Thì nhưng mà hình như họ cũng cố tình là để cho làm nản chí cái làn sóng vượt biên, cho nên cái tỷ lệ đậu thanh lọc rất là ít, hầu như là chỉ có 10% trong toàn các trại tị nạn Đông Nam Á, chứ không phải riêng gì về Thái Lan. Cho nên người rớt nó rất là nhiều, chỉ những người nào rất là may mắn mới được đậu thanh lọc. thế thì chị được đi như thế nào? Chị may mắn chị được đậu thanh lọc. Chị nói làm sao mà được, chị có biết không? Thì hầu như là những người mình đều chuẩn bị cho mình một cái story. Thì story mình có thể mình make up story, hoặc là mình có thể thiệt nhưng mà mình thêm mắm thêm muối. Tất cả mọi người đều chuẩn bị một cái bài giống như nhau là mình không thể nào sống với chế độ cộng sản, nhưng mà cái background của mỗi một gia đình mỗi khác. Và anh thua là mình may mắn gặp được cái người interview họ online hay không. Thì chị nghĩ chị may mắn gặp được cái người luật. Lúc đó cái Bộ Nội vụ Thái Lan á, là những người mà phỏng vấn người tị nạn là những luật sư người Thái. Mà cái nhóm của chị đi ấy, thì lại may mắn là cái nhóm luật sư đó rất là trẻ, họ mới ra trường luật, họ đang đi thực tập, cho nên họ được vào trại tị nạn để phỏng vấn. Và chị may mắn gặp được một người luật sư rất là dễ thương và understanding what I said, and họ rất là understand và hiểu và cho chị đậu thanh lọc. Xong khi mà chị đậu thanh lọc thì là chị làm gì sau đó? Khi mình đậu thanh lọc thì mình được chuyển qua một cái trại khác, không còn ở trong cái trại cấm nữa mà gọi là trại tự do, là trại transit. Thì lúc đó là mình được gặp cao ủy tị nạn, được đi học tiếng Anh. Thì cuộc sống lúc đó rất là cởi mở, rất là thoải mái, vì lúc đó mình chỉ việc chờ gặp phái đoàn và đi định cư thôi. Cho nên là trại tị nạn hay nói rằng đậu thanh lọc là qua cái thế giới khác. Xong rồi chị xin phép đi Mỹ hả, để mà đoàn tụ với anh? Đầu tiên là chị cũng giống như rất nhiều người khác là rất muốn đi Mỹ, ngoại trừ những người mà có thân nhân ở nước khác thôi, còn hầu như ai cũng muốn đi Mỹ, có đúng không ạ? Mà huống gì chị lúc đó là trong 4 năm chị ở trại tị nạn thì những người còn lại của chị, gia đình chị ở Việt Nam đã qua Mỹ hết, 2 người anh chị bảo lãnh, cho nên lúc đó chị không còn ai ở Việt Nam hết, cho nên chị vẫn nghĩ rằng chị sẽ đi Mỹ thôi. Nhưng mà khi mà lên gặp phái đoàn Mỹ thì phái đoàn Mỹ là nổi tiếng là một trong những phái đoàn rất là khó tính. Đó chắc mấy em đã từng ở trại tị nạn đã biết, mà phái đoàn Mỹ rất là khó chịu. Họ rất là nice, họ rất là rộng lượng, thương người, nhưng mà họ cũng rất là nguyên tắc, đúng không? Thì cái giai đoạn mà chị lên gặp họ là cái giai đoạn mà trại tị nạn quá là đông người, mà họ chỉ muốn nhận những người mà thực sự là tị nạn chính trị. Cho nên khi mà chị lên thì cái ông phái đoàn Mỹ, ông không có nhận. Ông nói là cái story của chị á, ông không có thấy interesting. Chỉ có Thái Lan nó interesting, chứ ông không có interesting. Cho nên ông nói là sorry, ông không có thể nào nhận chị vào Mỹ được. Thì chị nói là ủa, cả gia đình của tôi bên Mỹ. Ông nói vậy thì cứ về Việt Nam rồi chờ diện ODP được chứ. Cho nên thôi, khi mà họ nói vậy cái chị nói ok. Thì thực ra chị cũng không có cái duyên với nước Mỹ, bởi vì sau đó chị thấy ở trại lâu quá, chị biết lúc đó chị làm cao ủy tị nạn trong văn phòng cao ủy, thì chị quen hết là các phái đoàn Mỹ, ngoại trừ Mỹ là đặc biệt nó làm riêng, còn các phái đoàn khác khi vào là phải đến văn phòng cao ủy. Thì chị biết phái đoàn Canada, phái đoàn Pháp, phái đoàn Úc thì họ nice lắm. Thì chị nói là tao bị Mỹ từ chối rồi, muốn đi Canada thì họ cũng nhận liền. Nhưng mà
khi mà chị đi qua bên Canada được hơn 1 năm sau thì mấy người ở trại á, là mà bị Mỹ từ chối là Mỹ nhận hết. Mỹ chị nghĩ họ cũng có cơn. Thì khi mà họ làm việc rất là nguyên tắc, nhưng mà sau đó xong hết rồi thì họ thấy những người này cứ chờ họ lâu quá, Mỹ lại kêu lên nhận hết. Thì chị lại không có cái duyên đó với nước Mỹ, cũng rất là tiếc. Khi mà chị qua Canada, chị có lúc đó vẫn có ý định để mà làm giấy tờ để mà đoàn tụ với gia đình chị ở bên Wichita không? Lúc đó gia đình chị đã mua về Texas hết rồi. Thì khi mà chị qua bên thực sự á, là qua Canada thì gia đình chị cũng có lên chương trình đưa chị qua Mỹ ngay lập tức. Ví dụ như là tìm một người ai nào đó kết hôn thật chứ không phải giả, là ai đã tìm một cái người đó giới thiệu để cho chị quen biết rồi qua. Thì các anh chị cũng cố gắng nhưng mà không có duyên không có phận. Chị lại có duyên có nợ với Canada, cho nên ở Canada cho tới bây giờ. Khi mà chị tới Canada thì là đời sống của chị như thế nào? Cái chị cho em biết là mấy cái ngày đầu tiên, mấy cái tuần đầu tiên của chị xoay sở như thế nào? Khi mà chị được Canada nhận là với cái diện mà chính phủ bảo lãnh, cho nên chị được 2 năm là được trợ cấp tiền và cho mình đi học tiếng Anh với này kia, cho nên là khi mình qua đây tuy một mình nhưng mà không có phải gặp khó khăn về vấn đề mà sinh sống cũng như là tiền bạc, bởi vì chính phủ trợ cấp, tức là họ tìm cái apartment cho mình và họ hình như được một hay 2 năm đó đi học đó. Thì chị có trở lại học về gọi là học về trường Adult High School, tức là lấy lại mấy cái bằng ở dưới Ottawa đó, gọi là cái trường đó tên gì nhỉ đó, nằm ở cái đường gì chị cũng quên rồi. Đường Albert, Boston gì đó, Preston, yeah. Preston. Bronson. Bronson, yes. Hình như là gì hồi ngày xưa là High School of Commerce gì đó, nếu chị nhớ không lầm đó. Thì sau khi chị học xong đó thì chị lập gia đình. Thì chị dọn qua Ottawa, cái đó là người ta lựa cho chị hay là người ta lựa cho chị đến thủ đô Ottawa, đó là thành phố đầu tiên chị tới. lúc đó chị biết gì về Ottawa không? Không, chị không biết gì hết, chị biết đó là thủ đô của Canada thôi. Xong rồi chị ở đó, chị đi học lại, Lập gia đình. chị lập gia đình, chị có học nghề không? Lúc đó thì chị tính trở lại college, tại vì ở Việt Nam chị là giáo viên. Nhưng lúc đó chị lập gia đình, chị cũng lớn tuổi rồi, chị 30 tuổi, cho nên lúc đó chị nghĩ là thôi đầu tiên mình lập gia đình có con cái, rồi sau đó trở lại học cũng được. Thì khi chị sanh liền 2 đứa trong vòng 1 năm rưỡi. Tại vì cái quan điểm người Việt Nam mình bây giờ chị nghĩ lại chị thấy cũng hơi kỳ. Cứ nghĩ rằng tuổi 30 rồi phải lấy chồng có con cho lẹ. Bây giờ nghĩ lại thấy 30 cũng còn trẻ lắm chứ mà không biết đó. Cho nên sau khi sanh 2 đứa thì được chị khi mà con chị, đứa con trai 2 tuổi thì mới biết nó là bị autism. Thì gia đình chị mới quyết định dọn lên đây, vì cái service cho cái mấy đứa autistic thì nó better so lúc đó thấy như vậy. Thì thời gian lên đây là chị cũng lúc đó ông xã chị là pharmacist, ông học xong pharmacy thì lúc đó chị tính, lúc đó ở đây thì không có cái học về gọi là gì đó technician đó, pharmacy technician, chị phải học ở bên Red Deer. Thời đó ở đây không có, cũng đi lên tìm hiểu U of A mới mà college không có, cho nên chị có nộp đơn học ở bên dưới Red Deer. Còn ở đây thì chị học về cái level 2 về daycare. Nhưng sau khi chị học xong cả hai cái đó thì chị thấy rằng chị không có thời giờ nữa, bởi vì chị phải cần có nhiều thời gian, chị không có thời gian đi làm những cái đó. Chị có làm daycare một thời gian, vì lúc đó phải ưu tiên chăm sóc cái đứa autism. Cho nên ông xã chị làm pharmacist thì làm 7 ngày cũng bận lắm. Cho nên sau vài năm sau khi mà con chị nó bắt đầu nó đỡ hơn, nó rồi tụi nó cũng bắt đầu đi học rồi đấy thì chị bắt đầu mới đi làm, nhưng mà chị đi làm part time. Chị làm chủ nghề yếu gì? là cho gia đình.
Thì thời gian đầu chị làm ở daycare. Cho em trở lại khi em hỏi lại cái câu hỏi là khi mà chị mới bước chân tới Canada đó, lúc đó có ai giúp đỡ chị cái gì không? Thì khi mà chị vừa mới tới Ottawa đó thì giống như chị nói là chính phủ sponsor, right? Rồi lúc đó nhà thờ Công giáo cũng có tới, thì họ cũng cho phong bì tem thư, rồi họ nói là có cần cái gì không. Lúc đó hình như là cha cảnh đó. Rồi họ chở đi nhà thờ. Về vật chất thì họ không có giúp nhiều, nhưng mà họ nói là sẵn sàng mình cần cái gì, đi đâu đó hay là làm giấy tờ. Nhà thờ Công giáo Việt Nam á hả? Yes. Nhưng mà chủ yếu là lúc đó là chính phủ là mình đã lo đầy đủ rồi, cho nên Nó có nhân viên chính phủ nào mà giúp chị, mà dẫn chị đi kiếm nhà, kiếm việc, kiếm quần áo, mua chợ, đi chợ búa này kia không? lúc mà mới tới Ottawa thì ở cái reception house ở cái đường gì hình như King Edward, ở ngay cái phía mà gần cái chỗ Byward Market đó, thì ở đó thì cái người nhân viên đó họ liên lạc, họ đi kiếm apartment cho mình, cho nên là tới đó. Rồi lúc mà đi học thì bạn bè cũng rủ nhau đi đến mấy cái chỗ mà gọi là Goodwill đi kiếm quần áo, rồi đi đến nhà thờ xin này xin kia. Thì những ngày đầu đó mấy người bạn chung trường họ cũng có dẫn mình đi. Bạn Việt Nam. Bạn Việt Nam và cũng có bạn Tây luôn. Giờ chị nhìn lại thì là tới cái giai đoạn nào thì là chị cảm thấy, tới cái thời điểm nào thì chị cảm thấy là mình coi như là mình đã hội nhập với Canada, mình cảm thấy như là đây là quê hương mới của mình. Sự thực mà nói là trong những năm đầu chị cũng chưa quen, bởi vì còn nhớ Việt Nam, và đặc biệt là cái ước mơ đi Mỹ nó vẫn còn. Đó là sự thật mà nói như thế. Bởi vì gia đình mình ở đó hết, cho nên ở đây cũng thấy buồn lạnh. Nhưng mà bây giờ chị thấy quen rồi, và qua bao nhiêu thời gian ở đây quen với cái snow vậy. Rồi có bạn bè, có con cái cũng đã lớn, và chị đi Mỹ thường xuyên để thăm gia đình. Thấy cái thế giới này nó cũng bé nhỏ, chuyện Mỹ với Canada cũng không phải là một cái gọi là rồi chị thấy là cuộc sống ở đây rất là ok, và chị quen với cuộc sống Canada. Và Rồi nhìn lại thì chị thấy là mấy cái trở ngại của chị lúc đầu nó như thế nào, là những cái trở ngại gì, là những cái gọi là obstacles hay là challenges đó. thì dĩ nhiên cái trở ngại đầu tiên là language, right? Rồi giống như là ở Việt Nam thì chị làm cô giáo, nhưng mà khi qua đây lúc mà nghĩ về vấn đề mà đi trở lại college, chị không thể nào trở lại cái nghề sư phạm của mình được, bởi vì chị qua đây tuổi cũng đã cứng rồi, mình không thể nào mà làm cô giáo được nữa. Cho nên lúc đó, mà đó là cái nghề chị yêu thích đó. Ví dụ như là chị viết văn thì bây giờ chị publish sách, chị không thể nào in sách bằng tiếng Anh, bởi vì khả năng gọi là chị vẫn nói bằng tiếng Việt, và viết bằng tiếng Việt là the best. Bởi vì đó là cái trở ngại đầu tiên, cho nên nó cũng ảnh hưởng tới nhiều cái. Nhưng mà rồi cái thứ hai nữa là cái tập quán, rồi cái thói quen, những cái gì mà mình đã, người châu Á ở Việt Nam thì nó khác, còn qua đây. Nhưng mà thực ra đó chỉ là những năm đầu thôi. Bây giờ chị thấy mọi cái mình đón nhận những cái mới ở xứ Canada, mình cũng nói chung là mình hòa hợp được, không còn khó khăn gì nữa. Với lại con gái chị giờ nó cũng đã lớn, nó cũng là sinh ra ở đây, cho nên là mẹ con nói chuyện, nên chị cũng học hỏi thêm nhiều về ông xã chị. Cũng là ông xã chị đi vượt biên rất là sớm, khi mà mới có 12-13 tuổi. Cho nên cuối cùng chị thấy gia đình chị sống ở đây, không còn gì tiếc nuối ở bên Việt Nam nữa. Còn mặt khác là cái gì nó giúp chị hội nhập? Là chị thích khám phá, và chị thấy cái đất nước tư bản, cái xã hội tự do dân chủ ở đây chị thấy rất là hợp. Vì khi mà mình rời khỏi Việt Nam là mình muốn tránh communist, mình không có thích cộng sản. Thì Mỹ hay Canada cũng thế thôi, là một cái thế giới tự do, open. Cho nên chị rất happy khi mà mình được sống ở cái xứ sở này.
Xong rồi tới cái lúc nào thì là chị có cơ hội để mà viết, để mà cầm bút? Chị, cái nghề viết của chị là cũng lâu lắm rồi, là vì gọi là cái hobby của chị. Cho nên khi mà chị vừa mới qua cái Canada, mới qua Ottawa thôi, vài tháng đầu khi mà bắt đầu đi học, là những cái cảm xúc 4 năm trời ở trại tị nạn nó rất là nhiều. Bởi vì đối với những người mà đi trước đó đó, có thể cảm xúc nó không lâu, bởi vì người ta chỉ ở 6 tháng, 1 năm là họ đi. Nhưng mà những người đến sau chỉ ở tới 4 năm, có những người 5 năm, những người 6 năm. Cho nên khi chị tới đây, cái cảm xúc nó rất là nhiều, bởi vì thanh lọc. Rồi trong 4 năm đó có lần tụi chị biểu tình chống cử bắt hồi hương, là tụi chị phá hàng rào, rồi làm những cái việc và nó là biểu tình, rồi có người cắt cổ tự thiêu rồi này kia. Tức là những cái cảm xúc đó nó không bao giờ phai ở trong người chị, cho nên chị nghĩ rằng chị phải viết. Cho nên khi mà vừa qua tới Ottawa, chị đã viết hồi ký, viết bằng, lúc đó chưa có computer chứ, chị đã lấy quyển sách ra, chị viết hết những cái gì mà 4 năm qua mình đã để lại ở Thái Lan. Và chị cứ viết hoài thì những năm gần đây thì có computer, có internet, thì chị bắt đầu viết và chị in sách, và chị đã in 2 quyển sách. Đó là cái hobby và cái chị nghĩ chị phải viết để lưu lại. Và theo em nghe chị hiểu, chị kể như vậy thì là em có cái cảm tưởng là chị cầm bút chị viết về cái đó là không có phải là để mà lưu lại, cái lý do đầu là để mà như là therapy, để mà Cũng có thể cho chị cope, với lại cho chị gọi là giải hòa là thế đi. bởi vì 4 năm ở đó có nhiều kỷ niệm quá, rồi nhiều cái biến cố nó xảy ra, nó không có êm ả như những người đi trước là chỉ việc đến rồi chờ đi, mà tụi chị phải hồi hộp lo âu chờ thanh lọc. Rồi chị chứng kiến những cái ngày mà biểu tình, rồi những người mà sorry, rớt thanh lọc thì khổ đau, có những người tự tử vì họ không có được đậu thanh lọc, họ không được đi. Rồi cảnh chia lìa chia ly, rồi khi đến trại nghe những cái chuyện mà trên đường đi vượt biên thì bị hãm hiếp. Ngay trong trại của chị cũng có biết bao nhiêu người mà ở gần chị là những người phụ nữ bị hãm hiếp, rồi có bầu phải sanh con ở trại. Tức là có những chuyện mà mình không tưởng tượng được mà mình đã chứng kiến trại tị nạn, cho nên nhiều quá chị phải viết ra. Thế em hỏi thêm cái nữa là trong cái hoàn cảnh mà kiểu mà rất là căng thẳng như vậy, nhiều khi cũng đầy thất vọng ở trong trại trong 4 năm đó đó, cái đời sống hàng ngày nó có an toàn không? Đời sống á, nếu mà mình tuân thủ theo cái gọi là nội quy của trại thì an toàn. Nhưng mà có một số nhiều người của mình cũng có cái bóng tối, cũng có những cái mặt trái của trại tị nạn. Ví dụ như những người, chị không biết nói sao, ở trại tị nạn nó giống như một cái xã hội thu nhỏ, cho nên mình là một công dân gương mẫu thì mình cứ theo đúng giờ đó. Nhưng mà cũng có những người ta giống như là đi vượt hàng rào, đi ra ngoài để họ kiếm ăn, hoặc là cũng có những người, có những cô gái đi cặp bồ với lính Thái vân vân, hoặc là để dạy, đại khái là vậy, để kiếm tiền, đại khái vậy. Cho nên có những cái mặt tối ở trại tị nạn. Trại tị nạn là một cái xã hội thu nhỏ, thì có những cái mặt khuất, những mặt tối cũng rất là đau lòng, không tốt đẹp. Và chị cũng ghi hết những cái đó trong quyển sách của chị. Tức là những cái điểm tốt, những cái điểm sáng, những cái hy vọng, những cái mà yêu thương. Nhưng mà bên cạnh đó cũng có những cái mặt buồn. Nhưng mà chung quy lại chị vẫn ghi một điều là tất cả chúng ta đều là nạn nhân của chế độ cộng sản. Đó là hậu quả của chế độ cộng sản mà mình phải ra đi. Kể cả những người như thế, họ cũng chỉ là nạn nhân của mình, họ cũng là những người đáng thương. Bây giờ chị nhìn lại 40 năm thì chị cảm thấy sao về cái cuộc sống mà chị đã thành lập ở đây? Thì cũng tạ ơn Chúa, cảm ơn cuộc đời. Là ví dụ như ông xã chị bây giờ là một cái associate owner ở tiệm pharmacy. Con gái chị thì học 6 năm đại học UFA, bây giờ sắp sửa ra trường ngành y tá. Đứa con trai bị autistic thì bây giờ nó cũng có phát triển. Rồi cuộc sống của chị, cuộc sống tinh thần, mọi cái là chị thấy cũng đã quen. Hàng năm đều đi du lịch, đi qua bên Mỹ thăm gia đình.
Chị nghĩ sao về cái chủ trương của Canada, cái chủ trương nhân đạo, giúp những người tị nạn của cái nước Canada, Cái thời của chị hả? như là nói chung chung. Cho người Việt Nam, đó là điều mà rất là quý, mình phải mang ơn. Thank you Canada. Bởi nếu không có Canada thì chị cũng không biết chị đi đâu nữa. Và lúc đó chạy tị nạn là phái đoàn Canada cũng nhận rất là nhiều người. Bởi vì phái đoàn Mỹ thì rất là khắt khe, chỉ nhận những cái trường hợp mà tị nạn chính trị. Thì ngược lại Canada, ngoài những người có thân nhân Canada, còn nếu không có thân nhân Canada vẫn nhận. Phải nói là cái chính sách mà nhận người tị nạn của Canada rất là nhân đạo, rất là dễ chịu và rất là thoáng. Cho nên là Chị có thường nói chuyện, kể lại những cái kinh nghiệm của chị với lại thế hệ sau này không? Với con cái chị hay là với... con gái có, chị có. Đó cũng là lý do chị viết sách, để muốn truyền tới cho những cái thế hệ sau, hoặc là những người mà đi thời điểm khác mà không có trải qua cái thời kỳ thân lòng khó khăn. Cái thế hệ sau nó học được cái gì từ cái kinh nghiệm của chị? Chị không biết, giống như là con gái chị á, chị không có phải giống như là mình nhồi cho nó hàng ngày là ấy, nhưng mà ít ra nó cũng hiểu tại sao bố mẹ nó rời khỏi Việt Nam. Và chị nhớ có lần là hồi nó học cấp 2, hồi nó còn cấp 2, nó cũng rất là active trong trường. Thì nó mới kể là mẹ ơi, cái tuần này là trường con làm gọi là cái ngày heritage, tức là của mỗi một lớp, là tức là ai làm các món ăn gì tới đó, rồi bày ra trong trường để bán. Thì cái cô giáo phụ trách, các cổ đi lên internet, cổ kiếm lá cờ Việt Nam, thì cổ kiếm cái lá cờ đỏ sao vàng. Thì con nhìn thấy, con nói lên là Du phải xài cái cờ khác, Du xài cờ này là mẹ tao với lại cộng đồng Việt Nam không chịu đâu. Thì chị có hỏi nó, ủa sao con biết cờ cái kia là của mình? Nó thì con hãy theo mẹ lên hội người Việt, và con biết là người Việt Nam mình ở đây là phải cái cờ này. Tức là mình không có nhồi sọ nó mỗi ngày, nhưng mà bằng cái cuộc sống hàng ngày, rồi nói chuyện hàng ngày, khi nào có dịp thì nó mới biết là tại sao mình phải đi qua đây, và tại sao mình có hội người Việt, tại sao mình tổ chức Tết hàng năm, và tại sao có lá cờ đó, tại sao mình không chấp nhận lá cờ của Cộng sản, vân vân. Thì từ từ hàng ngày hàng giờ thì nó hiểu, nó biết. Chị có cái gì khác chị còn muốn nói thêm không? Không biết. Ví dụ em xin chị giới thiệu hai cái cuốn sách của chị viết. ok. Bởi vì giống như mình đã nói là ở Việt Nam mình là cô giáo, và mình rất là thích viết văn và làm thơ. Cho nên khi mà cuộc sống ở bên Canada sau khi ổn định rồi thì mình nghĩ tới cái việc là mình phải viết sách. Thứ nhất là thỏa cái niềm đam mê, khả năng viết, và thứ hai là viết lại những cái kinh nghiệm mình đã trải qua. Thì đến nay mình đã có 2 quyển sách. Quyển sách này là không có nói về chạy tị nạn, mình xuất bản năm 2014 với tựa đề là Mùi hương cũ. Cái này nói về cuộc đời, về tình yêu, về tuổi trẻ, và gồm thơ và văn. Nhưng mình muốn nói tới cái cuốn sách này. Đây là một cuốn mà mình rất là ưng ý, bởi vì toàn bộ quyển sách này là nói về cuộc sống của mình và những đồng bào ở trại tị nạn Thái Lan trong 4 năm mà mình ở trại Thái Lan. Quyển sách này mang tựa đề là Buồn vui đời tị nạn. Mình xuất bản năm 2017. Thì cái người mà lay out quyển sách này là anh Trí, hội trưởng hội người Việt, là một anh em rất là thân thương của chị. Hình bìa là cũng của anh họa sĩ Trần Nho Bụi, cũng là một cái nghệ sĩ ở Edmonton. Tức là cái quyển sách này Cây nhà lá vườn không á. Layout và hình cũng là cụ cắt nhiếp ảnh gia ngay tại Edmonton, và tác giả cũng là Edmonton luôn. Quyển sách này gồm có thơ, truyện ngắn và tản mạn, tất cả đều là những câu chuyện rất là thật ở trong 4 năm chạy tị nạn. Những câu chuyện mà mình rất là ưng ý, và có những câu chuyện vui, có những câu chuyện buồn. Bởi vì chạy tị nạn mà, những câu chuyện giống như là hải tặc, hoặc là những câu chuyện mà phải hồi hương về Việt Nam, hoặc là chuyện những người đã đến trại tị nạn nhưng mà vì lý do nào đó lại phải ngã xuống ở trại tị nạn, vì tự tử hoặc là vì bệnh, rồi hoặc là những mối tình ở trại tị nạn, bởi vì ở đó 4 năm rồi có những cuộc chia tay, rồi có
những cái hồi ức đớn đau khi mà bị hải tặc này kia. Thì khi mà mình làm cái quyển sách này á, là mình bán ở bên Canada, bên Mỹ hoặc là bên hải ngoại là giá 25 đồng một cuốn. Còn đối với những người mà những người mà đã từng ở trại tị nạn mà hồi hương về Việt Nam thì mình tặng miễn phí. Thì sau khi mình in 300 cuốn và bán hết, mình được rất là nhiều người ủng hộ, và rất là nhiều người ở hội người Việt mình ta ủng hộ. Ví dụ như anh Chiến mua tới 20 cuốn. Anh Vũ Thủy mà sắp sửa phỏng vấn cũng mua nhiều, thì họ mua, họ nói là họ truyền bá cho những người khác. Thì số tiền mà mình bán quyển sách này đó, sau khi trừ chi phí in ấn và cứ phụ bưu điện, thì tất cả số tiền còn lại mình gửi về Việt Nam để giúp cho những đồng bào tị nạn mà ở chung trại với mình, nhưng mà hồi hương về Việt Nam mà gặp hoàn cảnh rất là khó khăn. Ví dụ như có một người, một gia đình bị hải tặc rồi sanh con ở trại tị nạn rồi về Việt Nam. Với cái quan điểm của người Việt Nam thì gọi là họ đi nói với nhau rằng có con của hải tặc vân vân, cho nên họ không sống được ở quê nhà, họ phải đi qua cái tỉnh khác sống và rất là khó khăn. Và cái thằng con hải tặc bây giờ đã lớn rồi. Thì đó là một trong những cái câu chuyện mà mình rất là ưng ý trong đây, bởi vì hải tặc là rất là gây ra biết bao nhiêu nỗi kinh hoàng cho người Việt mình, đúng không? Nhưng mà khi mà họ mang bầu thì họ dứt khoát không có abortion, họ nói rằng đứa bé không có tội. Cho nên khi mà đứa bé được sinh ra là một thằng gọi là con hải tặc, nhưng mà những người xung quanh là tới nựng nịu, thương yêu, nó dễ thương lắm cưng ơi. Mặc dù bố nó là hải tặc, đó là một cái nhân văn, một cái rất là dễ thương của người Việt mình. Tức là mọi người xuống lại nựng cái thằng con của hải tặc, nhưng mà đó là thể hiện cái tình yêu thương, cái lòng tha thứ của mình, của người Việt mình. Tức là những người hải tặc có tội, nhưng mà đứa bé không có tội. Và trong đây còn nhiều câu chuyện khác như thế. Cho nên chị cũng rất là vui vì đã ghi lại được tất cả những kỷ niệm của mình, để cho những người khác giữ lại kỷ niệm đó, hoặc là cho con cháu sau này có thể đọc và biết được một cái quãng đời của người Việt Nam mình, tại sao phải vượt biên và cuộc sống ở trại tị nạn như thế nào. Cảm ơn chị nhé. Cảm ơn chị rất là nhiều chị.